Chào quý cô chú, hôm nay tôi muốn chia sẻ một sự thật gây sốc mà hầu như ai trên 60 tuổi cũng đang bỏ lỡ. Quý cô chú có đang tập thể dục mỗi ngày, ăn đủ chất đạm, thậm chí uống thêm đủ loại thực phẩm bổ sung để giữ cơ bắp không bị teo theo tuổi tác không? Tôi biết quý cô chú đã rất nỗ lực, nhưng có thể tất cả công sức đó đang đổ sông đổ biển chỉ vì thiếu một thứ rất nhỏ nhưng cực kỳ quan trọng, ngày tước bữa sáng. Sự thật là cơ bắp của chúng ta tái tạo và phát triển mạnh nhất vào buổi sáng, đặc biệt trong khung giờ vàng từ 6 đến 10 giờ. Thế nhưng phần lớn người cao tuổi lại bỏ qua cơ hội quý giá này, khiến cơ thể ngày càng yếu dù vẫn tập luyện chăm chỉ. Và có thể quý cô chú cũng đang bị hiểu lầm, nghĩ rằng chỉ cần bổ sung vitamin D là đủ để giữ cơ bắp. Không đâu, vitamin D không phải là vị cứu tinh của cơ thể như nhiều người tưởng. Tôi hiểu cảm giác thất vọng khi mình cố gắng mỗi ngày mà sức vẫn giảm, cơ vẫn teo dần theo thời gian. Vì vậy, hôm nay tôi sẽ bật mí hai loại vitamin mạnh mẽ hơn vitamin D gấp nhiều lần. Chỉ cần uống đúng cách trước bữa ăn, cơ thể quý cô chú sẽ kích hoạt đến 70% quá trình tái tạo cơ bắp tự nhiên trong 4 tiếng đầu của buổi sáng. Sau video này, quý cô chú sẽ biết cách biến bữa sáng thành thời điểm vàng để xây cơ và giữ sức khỏe dẻo dai mỗi ngày. Nhưng khoan, còn một điều quan trọng hơn. Rất có thể, quý cô chú đang vô tình phá hoại chính nỗ lực của mình bằng cách uống 3 loại chất bổ sung cực kỳ phổ biến vào buổi sáng. Và tôi sẽ tiết lộ bí mật đó ở cuối video. Đừng bỏ lỡ, vì chỉ cần hiểu đúng hôm nay, quý cô chú có thể đảo ngược quá trình mất cơ và lấy lại sức mạnh của tuổi trẻ. Chào quý cô chú, hôm nay tôi muốn bắt đầu ngay với hai loại vitamin vàng mà cơ thể mình bắt buộc phải có trong khung giờ từ 6 giờ sáng đến 10 giờ sáng nếu muốn cơ bắp tái tạo đến 70% công suất mỗi ngày. Nhưng thay vì đi từ đầu, tôi sẽ nói về loại thứ hai trước vì nó dễ tìm hơn, dễ áp dụng hơn. Rồi sau đó tôi sẽ bật mí loại vitamin mạnh mẽ nhất mà gần như ai cũng đang bỏ quên. Quý cô chú có bao giờ nghe nói rằng chỉ cần uống vitamin C ngay trước bữa sáng, một điều kỳ diệu sẽ xảy ra bên trong cơ thể mình không? Nó không chỉ là thứ giúp tăng sức đề kháng như mọi người vẫn nghĩ đâu. Khi quý cô chú bắt đầu ăn sáng, vitamin C sẽ kích hoạt một nhóm enzyme đặc biệt trong tế bào cơ, tên là proline hydroxylase. Những enzyme này chính là người chỉ huy, ra lệnh cho cơ thể tăng sản xuất collagen, thành phần giữ cho gân, mô và sợi cơ bắp khỏe mạnh, dẻo dai và đàn hồi. Cơ thể mình cần collagen để duy trì sức mạnh cơ bắp. Và chính việc bổ sung vitamin C vào buổi sáng sẽ gửi tín hiệu cho cơ thể, hãy bắt đầu sửa chữa những tổn thương cơ bắp ngay bây giờ. Lúc đó, cơ thể sẽ tận dụng tối đa axit amin từ bữa sáng để xây dựng và tái tạo mô cơ mới, giúp quý cô chú khỏe hơn suốt cả ngày. Ngược lại, nếu thiếu vitamin C, quá trình sửa chữa cơ bắp vào buổi sáng có thể chậm lại đến 50%. Không chỉ vậy, vitamin C còn giảm stress oxy hóa trong mô cơ, điều thường xảy ra khi mình vận động. Nhờ đó, giúp phục hồi nhanh hơn và ngăn yếu cơ do tuổi tác. Một nghiên cứu gần đây trên hơn 300 người cao tuổi thiếu vitamin C cho thấy, sau 6 tháng, nhóm bổ sung vitamin C hàng ngày tăng trung bình 700 gram cơ bắp, trong khi nhóm còn lại chỉ tăng khoảng 100 gram. Điều thú vị là, ngay cả thủy thủ cổ đại cũng hiểu điều này. Họ luôn mang theo trái cây có muối trong các chuyến đi dài để giữ sức mạnh cơ bắp khi nguồn thực phẩm tươi khan hiếm. Cách dùng hiệu quả nhất là, quý cô chú nên bổ sung 1.000 đến 2.000 mg vitamin C cùng với bữa sáng có protein. Có thể tăng vitamin C tự nhiên bằng vài cách đơn giản. Xay 1 ly sinh tố dâu tây buổi sáng. Chỉ 1 ly thôi đã cung cấp nhiều vitamin C hơn lượng trung bình cả ngày của người lớn. Thêm ớt chuông đỏ vào trứng ốp la. Ăn rau chân vịt trộn dầu ô liu để hấp thu tối đa. Hoặc chỉ cần vắt nửa tái chanh tươi vào ly nước buổi sáng cũng đã là một khởi đầu tuyệt vời. Nhưng tôi phải nói điều này thật rõ. Nếu quý cô chú chỉ dừng lại ở vitamin C thôi, thì vẫn chưa đủ để đánh bại chứng teo cơ. Vì vitamin C chỉ là một nửa sức mạnh. Nó cần một đối tác đặc biệt, thứ giúp cơ bắp hấp thụ protein tối đa và chuyển hóa năng lượng hiệu quả hơn. Và điều đáng buồn là, hơn 90% người cao tuổi trên toàn thế giới đang thiếu loại vitamin này. Đây mới chính là chìa khóa bí mật để mở khóa sức mạnh cơ bắp thực sự. Giờ thì, quý cô chú cùng tôi đi sâu hơn để khám phá xem đâu là loại vitamin bị bỏ quên đó, và tại sao nó có thể thay đổi toàn bộ cách cơ thể mình phục hồi cơ bắp sau 60 tuổi. Quý cô chú thân mến, giờ tôi muốn bật mí chất bổ sung quan trọng nhất
mà rất nhiều người đang bỏ qua, dù nó chính là chìa khóa vàng giúp kích hoạt cơ bắp thật sự. Đó chính là Omega 3. Có thể quý cô chú từng nghe nói Omega 3 tốt cho tim mạch, trí nhớ hay thị lực, nhưng ít ai biết rằng Omega 3 còn là công tắc khởi động cho quá trình xây dựng cơ bắp, đặc biệt là vào buổi sáng sau bữa ăn. Lúc này, cơ thể mình bắt đầu tổng hợp protein để tạo mô cơ mới, và nếu có đủ Omega 3, cơ bắp sẽ phản ứng mạnh mẽ hơn với lượng protein mà quý cô chú ăn trong ngày. Nói cách khác, Omega 3 giống như người chỉ huy giúp cơ thể sử dụng protein hiệu quả hơn, không để phí 1 gram nào. Khi lượng Omega 3 trong máu đạt mức tối ưu, quá trình tổng hợp protein cơ bắp có thể kéo dài liên tục suốt 6 đến 8 tiếng sau bữa ăn, nghĩa là cơ thể mình vẫn tiếp tục phục hồi và xây dựng cơ bắp trong suốt buổi sáng và cả đầu giờ chiều. Nhưng có một sự thật đáng lo, hơn 90% người cao tuổi bị thiếu hụt Omega 3, và khi thiếu, quá trình xây dựng cơ bắp có thể giảm đến 50% hiệu suất. Thậm chí, nếu Omega 3 thấp, cơ thể không thể hấp thu hoặc chuyển hóa protein từ thực phẩm, cho dù quý cô chú có ăn nhiều đạm đến đâu đi nữa. Nói đơn giản, ăn bao nhiêu protein mà thiếu Omega 3 thì cũng như đổ nước vào bình bị rò, công sức đều trôi đi hết. Đó là lý do nhiều người ăn uống rất đủ mà cơ bắp vẫn teo dần, sức vẫn yếu đi mỗi ngày. Omega 3 còn có một vai trò tuyệt vời khác, nó giúp vận chuyển các axit amin trực tiếp vào tế bào cơ. Nhờ đó mà cơ bắp được nuôi dưỡng đúng cách, khỏe và dẻo dài hơn. Những người có lượng Omega 3 cao thường có lực tay khỏe hơn, sức bền tốt hơn và khả năng phục hồi nhanh hơn sau mỗi lần vận động. Một nghiên cứu lớn trên 80 người cao tuổi thiếu Omega 3 cho thấy, chỉ sau 16 tuần bổ sung 2 gram Omega 3 mỗi ngày, khả năng tổng hợp protein trong cơ thể tăng đến 50%, còn sức mạnh thể chất cải thiện hơn 40%. Các nhà khoa học còn phát hiện, Omega 3 kích hoạt các công tắc di truyền trong tế bào, báo hiệu cho cơ thể bắt đầu xây cơ và đốt mỡ làm năng lượng. Thật ra, người xưa đã sớm biết điều này. Hơn 1.000 năm trước, những thợ săn Inuit ở vùng Bắc Cực đã ăn mỡ cá voi và cá biển sâu để giữ cơ bắp khỏe mạnh suốt mùa đông lạnh giá khi họ không có rau củ hay thịt tươi. Cách dùng hiệu quả nhất là quý cô chú nên bổ sung 1.000 đến 2.000 mg Omega 3 mỗi ngày, bao gồm EPA và DHA, uống cùng bữa ăn có chất béo lành mạnh như dầu ô liu, quả bơ hoặc hạt óc chó. Làm vậy sẽ giúp cơ thể hấp thụ tối đa và bật công tắc xây cơ bắp ngay trong buổi sáng. Tôi nói thật với quý cô chú, điều tôi sắp chia sẻ có thể khiến quý cô chú giật mình và thay đổi luôn thói quen buổi sáng của mình. Nếu quý cô chú đang bắt đầu tìm hiểu về vitamin C hay Omega 3, thì xin chúc mừng, đó là 2 chất tuyệt vời giúp kích hoạt cơ bắp. Nhưng sẽ hoàn toàn vô ích nếu quý cô chú kết hợp chúng với 3 loại chất bổ sung mà tôi sắp nói tới. Tôi đã xem qua hàng chục nghiên cứu và gặp gỡ hàng ngàn người lớn tuổi gặp tình trạng mất cơ. Rất nhiều người, dù tập tành siêng năng, lại vô tình tự tay phá hoại nỗ lực xây cơ của mình chỉ vì dùng sai thời điểm. Đặc biệt là chất cuối cùng, cực kỳ phổ biến, có khi quý cô chú vừa mới dùng tuần này luôn. Nên đừng rời đi nha, vì biết đâu chính quý cô chú cũng đang làm điều tương tự mà không hề hay biết. Đây là 3 chất bổ sung mà quý cô chú nên tránh bằng mọi giá vào buổi sáng nếu thật sự muốn giữ và xây cơ hiệu quả. Số 3. Vitamin E, kẻ chẳng tín hiệu tăng trưởng cơ bắp. Nghe lạ đúng không? Vitamin E vốn được khen ngợi là thần dược chống oxy hóa, tốt cho tim mạch và giảm viêm. Rất nhiều người uống nó mỗi sáng, tin rằng đang giúp cơ thể phục hồi tốt hơn. Nhưng thật ra, nếu uống sai thời điểm, đặc biệt là buổi sáng, nó lại phản tác dụng. Cơ bắp không được tạo ra bằng cách tránh hết căng thẳng đâu quý cô chú. Ngược lại, nó lớn lên từ những áp lực nhỏ khi tập luyện, nhờ vậy mà cơ thể nhận tín hiệu để phát triển mạnh hơn. Nếu sáng sớm quý cô chú nạp quá nhiều chất chống oxy hóa, cơ thể sẽ mất đi tín hiệu kích thích tăng cơ, giống như tắt đèn khi cây đang cần ánh sáng vậy. Một nghiên cứu năm 2018 cho thấy, người lớn tuổi dùng vitamin E trước khi tập kháng lực bị giảm tổng hợp protein cơ bắp rõ rệt. Nói dễ hiểu là tập hoài mà không lên cơ.
Chưa kể, vitamin E tan trong chất béo, nên nếu uống khi bụng đói, hấp thu chỉ còn 30%. Tôi nhớ có ông chú 72 tuổi, tập tạ đều, ăn protein đúng cách, nhưng vẫn không thấy lên cơ. Hỏi ra mới biết, chú uống vitamin E trước tiên mỗi sáng. Tôi khuyên bác chuyển sang uống buổi tối, ăn cùng bữa có chất béo tốt. Kết quả sao? Sau 4 tuần, bác tăng được gần 1,5 kg cơ nạc chỉ nhờ đổi thời điểm uống. Lời khuyên của tôi, đừng uống vitamin E buổi sáng hay trước khi tập, hãy để dành nó cho buổi tối khi cơ thể hấp thu tốt nhất. Số 2. Canxi, kẻ gây an thần buổi sáng. Canxi thì khỏi bàn, rất cần cho xương, răng và cả hoạt động của cơ. Nhưng vấn đề là thời điểm dùng. Buổi sáng, cơ thể quý cô chú cần năng lượng và sự tỉnh táo để khởi động ngày mới. Nhưng canxi lại làm dịu hệ thần kinh, tạo cảm giác thư giãn và buồn ngủ nhẹ. Nên nếu uống canxi sớm khi bụng còn đói, quý cô chú sẽ thấy uể oải, chậm chạp mà còn giảm hấp thu nữa. Thậm chí canxi còn có thể gây đầy hơi, khó tiêu nếu không đi cùng thức ăn. Cơ thể không hấp thu được bao nhiêu mà còn mệt thêm. Tôi từng gặp bà cô, y tá đã nghỉ hưu, 73 tuổi. Cô uống 1.200mg canxi mỗi sáng cùng ly cà phê và suốt mấy tháng luôn than mệt, đầy bụng, không thấy khỏe hơn. Sau khi chuyển sang uống canxi vào buổi tối cùng bữa ăn chính, cô ấy nói năng lượng buổi sáng tăng hẳn, tiêu hóa dễ chịu và ngủ ngon hơn nhiều. Lời khuyên của tôi, canxi nên uống buổi tối, trong bữa ăn, còn buổi sáng hãy để cơ thể tự đánh thức bằng năng lượng tự nhiên. Số 1. Ashwagandha, kẻ cấp năng lượng tập luyện. Nhiều quý cô chú chắc nghe nói ashwagandha là thần dược chống stress. Đúng, nó giúp thư giãn và ngủ ngon hơn, nhưng dùng vào buổi sáng là sai hoàn toàn. Ashwagandha làm dịu hệ thần kinh và hạ cortisol, hormone giúp mình tỉnh táo và tràn năng lượng mỗi sáng. Khi cortisol giảm, cơ thể quý cô chú sẽ mất luôn động lực và sức tập, dễ mệt và buồn ngủ. Một nghiên cứu năm 2021 cho thấy, người dùng ashwagandha buổi sáng giảm 23% cường độ tập luyện và tiến độ tăng cơ chậm hơn rõ rệt. Tôi có bệnh nhân 76 tuổi, từng uống 600mg ashwagandha mỗi sáng cùng cà phê, nghĩ rằng giúp bình tĩnh hơn khi tập. Kết quả là ông tập yếu đi thấy rõ. Sau khi chuyển qua uống buổi tối trước khi ngủ, ông thấy mình khỏe hơn, tỉnh hơn, và chỉ sau 1 tháng, sức nâng tạ tăng 10 kg. Lời khuyên của tôi, ashwagandha rất tốt, nhưng hãy để dành nó cho buổi tối khi cơ thể cần nghỉ ngơi thật sự. Tóm lại, cơ thể người lớn tuổi phản ứng rất mạnh với thời điểm dùng thực phẩm bổ sung. Vì vậy, để tái tạo và duy trì cơ bắp, quý cô chú chỉ cần nhớ 3 điều nhỏ mà quan trọng. Không dùng vitamin A, canxi và ashwagandha vào buổi sáng. Dùng chúng buổi tối cùng bữa ăn chính. Và để buổi sáng dành cho năng lượng, vận động và ánh nắng mặt trời tự nhiên. Nếu quý cô chú làm đúng, chỉ sau vài tuần thôi, cơ thể sẽ thay đổi thấy rõ, dẻo dai, tràn năng lượng và cơ bắp bắt đầu hồi sinh. Quý cô chú thân mến, đến đây là quý cô chú đã nắm trong tay 2 loại vitamin vàng nên dùng và 3 chất bổ sung cần tránh vào buổi sáng rồi. Chỉ cần thay đổi một chút thói quen uống thuốc hay thực phẩm bổ sung buổi sáng, cơ thể mình đã có thể kích hoạt lại đến 70% khả năng xây cơ tự nhiên, điều mà nhiều người tưởng là đã mất sau tuổi 60. Nếu quý cô chú thật sự muốn đánh bại chứng teo cơ và lấy lại sức mạnh cơ bắp khỏe mạnh mà mình hoàn toàn xứng đáng ở độ tuổi này, tôi đã chuẩn bị sẵn một kế hoạch dinh dưỡng 30 ngày đặc biệt. Trong đó có hơn 90 công thức bữa ăn giàu protein, được thiết kế riêng để tránh những loại vitamin gây hại vào buổi sáng như tôi vừa chia sẻ, và còn có cả lộ trình thời gian dùng vitamin chuẩn xác nhất để cơ thể hấp thu trọn vẹn dinh dưỡng. Quý cô chú có thể xem chi tiết trong phần mô tả bên dưới. Và điều này mới thật sự thú vị nè. Ngày mai, tôi sẽ tiết lộ một thành phần bí mật mà người cao tuổi Nhật Bản đã dùng hơn 1.000 năm để giữ vững sức mạnh cơ bắp cho đến tận tuổi 90. Phương pháp cổ xưa này mạnh mẽ đến mức có thể đảo ngược 20 năm teo cơ chỉ trong 60 ngày, mà tôi chỉ chia sẻ riêng cho những quý cô chú đã đăng ký kênh thôi. Nên nếu quý cô chú chưa nhấn đăng ký, nhớ làm ngay để không bỏ lỡ video ngày mai. Tin tôi đi, bí mật về sức mạnh cơ bắp này sẽ khiến quý cô chú thật sự bất ngờ. Hẹn gặp lại quý cô chú sớm trong tập kế tiếp.